Bao giờ các bạn phát triển được, không bao giờ các bạn kiếm đủ sống hết, kể cả là tại thời điểm này các bạn có kiếm 10 20 triệu 30 triệu, hay có những bạn idol kể cả nữ cũng có nam cũng có kiếm hàng tỷ đồng một tháng, thì đấy vẫn chỉ là tiền tương tác với khán giả thôi. Làm streamer muốn dài hơi là các bạn phải biết được xây dựng hình ảnh như thế nào, hình ảnh của các bạn ở trong mắt người dùng người xem là ra sao, cộng đồng fan của bạn muốn hướng tới, cộng đồng mà các bạn muốn hướng tới là cái gì. Các bạn phải xác định được, kể cả các bạn làm idol cũng thế thôi. Các bạn làm idol các bạn phải hình dung được với cái vẻ mặt này của mình, với cái hình thể này của mình thì kiểu các cái bạn mà yêu thích cái kiểu của mình nó sẽ như thế nào và mình muốn như thế nào. Có những bạn make up rất là đậm, có những bạn thì hạn chế make up, có những bạn thì thích làm vẽ cái mắt cho nó dài cái đuôi ra đấy. Mình không biết nhiều về thẩm mỹ, nói chung là như vậy. Mỗi cái đấy cũng là làm hình ảnh. Từ những cái nhỏ như thế đến các bạn đều phải suy nghĩ hết, và các bạn đều phải biết là mình cần phải làm gì. Cảm ơn Ngô, oh my god, anh Pew, hello mọi người. Đó thì làm streamer thì rồi các bạn phải biết, ví dụ như các bạn streamer trẻ thì chưa cần nghĩ, nhưng mà các bạn streamer lớn tuổi hay là muốn đi xa hơn thì các bạn phải biết quan hệ với hãng. Hãng ở đây là những gì? Hãng mỹ phẩm. Nếu như các bạn làm idol thì các hãng mỹ phẩm, hãng spa, hãng làm đẹp, hay là cái gì đó mình không biết được ở bên nữ thì như nào. Bên nam thì có thể là game, thì các cái hãng game, các công ty game ở Việt Nam các bạn phải có kết nối, như là Garena, VNG, ngày xưa thì VTC, các hãng IT ở Việt Nam MSI, Asus, Intel, Nvidia, ABC, XYZ thì đó thì các bạn phải có mối quan hệ nhất định. Các bạn hỏi là anh chia sẻ về việc mở quán ăn được không? Mở quán ăn thì nó có nhiều khía cạnh lắm. Các bạn kinh doanh thì mỗi người sẽ có quan điểm riêng. Bạn phải biết là bạn kinh doanh để làm gì. Ví dụ như là mình bán bánh mì, tại sao mình bán bánh mì, tại sao mình lại mở cửa hàng bánh mì bán ở trong tiệm mà không phải là xe đẩy. Nó có rất là nhiều lý do các bạn ạ. Chú Pew không like PC à? Anh cài view cho anh Độ anh ơi. Mình mở reaction mới thì mình mở reaction chứ mình không có cài ở trên máy. Mở trên máy cài nó buồn cười lắm. Restream hôm qua đi ạ. Hôm qua mình restream cái bạn hôm qua mình cũng có nói với lại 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 cái bạn hôm qua là Kẹo mình cũng có nói bên Bigo để liên lạc với bạn ấy, hôm nào sẽ gặp lại bạn ấy nói chuyện. Nuôi tôm thì đấy là một bài toán dài hơi. Mình cảm thấy là hiện nay kiểu dạng như là cái cơ hội nó còn rất là lớn, và cái thị trường tiềm năng của nó còn rất là lớn. Rất là nhiều người hiện nay vẫn đang nuôi là theo kinh nghiệm, thì mình vẫn còn có cơ hội để mình làm. Nói chung là không có gì dễ dàng cả, và chắc chắn các bạn phải hiểu một điều, đã là kinh doanh thì không có gì chắc chắn hết. Không có ai bảo là mình sẽ chắc chắn thắng hay là có lời cả, mà vì cái gì mà chắc chắn thắng mà có lời thì không phải là kinh doanh nữa rồi. Ai cũng sẽ đi làm và nó trở thành một việc bình thường rồi. Anh Vi cho em hỏi anh nghĩ thế nào khi mình nằm viện gần một tháng mà người yêu nói anh không nói nên em không biết. Sầm lìn. Đấy là chỉ là lý do thôi. Mình cũng đã gặp, bản thân mình cũng đã trải qua những người con gái như thế rồi. Người ta đã không có tình cảm với mình và người ta muốn dứt mình ra. Đấy là một cái, và trong thâm tâm họ không có nghĩ đến mình, thế thôi. Ai cũng rồi cũng sẽ tìm được hạnh phúc cho cuộc đời của mình hết, nhưng mà những người mà có tính cách như vậy họ sẽ có những cái kết quả end up cho cái việc đấy như vậy. Anh Piu ơi, giờ xuất khẩu lao động đi Nhật Bản có được không ạ? Nếu như mà các bạn dưới 25 tuổi thì mà chưa có gia đình thì nên đi các bạn ạ. Nên đi, càng nhiều nước càng tốt. Quảng cáo nước Navi à? Không bạn ạ. Mình không có nhiều suy nghĩ là cứ cái gì xuất hiện cũng phải là quảng cáo. Mình uống nước thì mình uống nước thôi. Mình từ ngày công ty Crackery là mình nghĩ ít lắm. Ngày xưa ở Crackery thì rất chuyên nghiệp. Là công ty quản lý của Hàn Quốc thì họ siêu chuyên nghiệp chắc number one luôn. Ăn cái gì hay là uống cái gì là phải gỡ mác lên hình và lên sóng như nào. Nhưng mà cuộc sống như thế thì bây giờ khi mình công ty giải trí thì mọi thứ nó đơn giản hơn rất là nhiều bạn ạ. Không cần phải nghĩ nhiều như thế nữa. Em tính vào Sài Gòn giờ làm gì được anh? Làm rất là nhiều thứ. Bạn giỏi cái gì thôi, chứ còn công việc trong này thì siêu nhiều. Công việc ở trong này thì từ 5 7 triệu cho đến 10 12 triệu hay 15 triệu 30 triệu thì khắp nơi. Anh Piu định nuôi tôm gì? Mình nuôi tôm thẻ các bạn ạ. Anh ơi, mua máy rung đồng hồ bao nhiêu tiền thế? Máy rung đồng hồ là cái gì bạn? Mình chưa hiểu luôn anh. Máy rung đồng hồ. Mình có thể post cái này trên YouTube được các bạn ạ. Mấy cái đấy thì vô tư. Cạo râu đi ở mai các bạn ạ. Mai chủ nhật để cạo. Thứ hai thì cạo, mình ở nhà cũng chẳng nghĩ cạo làm gì. Anh nghĩ gì về đa cấp à? Thật ra thì mà kinh doanh
theo mạng hay là đa cấp, tất cả những cái đấy về Việt Nam thì nó bị biến tướng thôi, chứ ở trên thế giới bây giờ người ta vẫn làm. Bởi vì ngày trước mình đã từng đi làm không phải là đa cấp, nhưng mà cũng là một mô hình đi bán lại, có nghĩa là nhập wholesale và đi bán lẻ. Nghĩa là sao? Có nghĩa là công ty của mình sẽ nhập ví dụ như là 1.000 sản phẩm đi, sẽ có 1.000 sản phẩm, nhập về 1.000 sản phẩm, và sau đó thì sẽ phát cho mỗi một đội 10 sản phẩm đi đến cái vùng nhất định, những con đường nhất định và bán 10 sản phẩm đó. Thì giá nhập wholesale nó sẽ là ví dụ như là 10 đồng một cái đi, thì mình bán 12 13 đồng thì chia lại cho công ty, mình cầm về 1 đồng một cái, kiểu như vậy. Thì mình cũng đã từng đi làm cái gì nó gần giống với lại việc phải đi bán lại. Thì ở đây ở Việt Nam ấy, cái cơ bản và cái gốc rễ của vấn đề đấy là các bạn ở Việt Nam muốn giàu nhanh, muốn bán được nhiều, và không muốn bán thật sự cái sản phẩm đấy mà chỉ là muốn kiếm tiền thật nhanh thôi. Thì người ta bán cái đấy về, kêu gọi nhà cửa bố mẹ là bỏ tiền ra mua để nhập lại rồi bán lại nhiều hơn. Về mặt bản chất là như thế. Nhưng mà khi các bạn đã hiểu được rồi thì các bạn thấy nó bình thường. Tất cả nó đến từ cái lòng tham, tất cả nó đến là từ cái tham mà là muốn nhanh, giàu nhanh, nhiều tiền gọn. Không có những cái công việc như thế. Nó đều, gốc rễ của vấn đề nó đều không phải là như vậy. Anh cho em hỏi làm sao để bảo quản thực đơn? Bảo quản thực đơn khi mở nhà hàng. Bảo quản thực đơn là em muốn có một cái thực đơn nhất định hay là như thế nào? Anh chưa hiểu cái bảo quản thực đơn của mình. Mai mình rảnh thì mình tắm xong mình sẽ cạo râu. Mình thì ở nhà rồi, mình ở nhà nhiều chứ mình có đi đâu mấy đâu, nên là mình ít cạo râu. Thực đơn thì các bạn phải xác định được 1 năm các bạn muốn ra mấy món. Cảm ơn bạn có ý. 1 năm các bạn muốn ra mấy món, các bạn phải làm việc với bếp. Bếp sẽ làm gì để có thể ra được món, các bạn nên nghiên cứu ở đâu, các thứ như vậy. Biết được. Hoa còn chưa nghĩ đến việc đấy. Mình xem MV của Độ rồi các bạn ạ. Mình xem ngay từ lúc mới ra. Kinh doanh online thì mặc hàng gì ổn định hả? Kinh doanh online thì thật ra mình thấy là kinh doanh online thì bán những thứ đơn giản như quần áo cũng được, quần áo hay là những cái đồ vật dụng trong gia đình. Về mặt cơ bản thì mình cảm thấy là những người mà người ta kinh doanh bằng cái tâm ấy, người ta vẫn sẽ thành công thôi. Còn những người mà cái kinh doanh kiểu chỉ để ăn xổi ở thì nói chung làm gì cũng vậy thôi. Bởi vì sự giàu có nó được nó cái tiền tài và lợi nhuận này nó đến từ kinh nghiệm, nó đến từ trải nghiệm, nó đến từ mối quan hệ, chứ không phải là đến từ những cái vặt chỗ này đắp chỗ kia. Anh nên trau chuốt cho nó. Từ ngày xưa anh đã nghĩ là anh đẹp trai, anh không biết đẹp trai là tiền khi mở quán ạ. Cái này thì bạn phải chấp nhận. Thứ nhất là bạn phải có kinh nghiệm, thứ hai là bạn phải chấp nhận team, những người đang làm cùng với bạn. Nếu như bạn muốn làm ăn là tin nhau, và các bạn sẽ nhìn vào trong cái lối làm việc của người ta và mình lựa theo những gì mà mình mong muốn. Em rất muốn anh lại có lượt view như ngày xưa anh ơi. Chưa bao giờ mình nghĩ là mình sẽ làm cái gì để có lượt view A, B, C. Mình cứ làm mình thôi, và cái gì tới thì mình hưởng theo cái đấy. Đấy là lối sống của mình. Mình chưa bao giờ nghĩ là mình sẽ làm cái việc A này thì mình sẽ được 2.000 view, 3.000 view. Tại vì mình bắt đầu với cái ngành này. Cái ngành này khi nó còn quá thô sơ, cách đây 10 năm, 12 năm, 10 năm, năm 2012 mới bắt đầu là 8 năm rồi. Ở 2012, cuối 2011, đầu năm 2012 mình làm, bây giờ là 8 năm, gần 9 năm rồi. Chưa một ai, nếu mà có một người đủ giỏi để nói làm cái việc này sẽ được từng đây view ấy, thì chắc chắn là họ sẽ được mời về các platform làm rồi, chứ không phải đi làm này, và họ chắc chắn được trả mức lương rất là cao. Tất cả các streamer không thể nào chắc chắn được, họ cũng làm, kể cả như Độ thôi. Độ làm MV Độ cũng đâu có biết là sẽ bao nhiêu người lượt view, chỉ là hy vọng nó sẽ tốt, nó sẽ ổn và mình sẽ vui để xem thôi. Nên là không ai được thời tới cản không nổi đâu, đúng chính xác. Còn chưa đến thời thì cứ kệ thôi. Các bạn đi làm thợ các bạn có bị nói xấu không? Các bạn đi làm cái gì mà không bị nói xấu? Trong showbiz đấy không phải là nói xấu, đấy là nhận xét về nhau. Cái chuyện nhận xét với nhau là chuyện bình thường. Ví dụ như là tôi bảo là bài này hay, ông bảo là bài này đéo hay, thì đấy không phải nói xấu, đấy là cảm nhận thôi. Chuyện vô cùng bình thường. Kinh doanh thì mình vẫn ổn mà, cố gắng mà ổn thôi. Em thích ban công của chi nhánh 2 đâu bạn nào xem nào. Cảm ơn bạn VEZ rất là nhiều. Em thích ban công của chi nhánh 2. Mình cảm ơn bạn rất là nhiều. Thank you very much. Mình mới phải sửa lại chi nhánh 2 rất là nhiều để mà. Tôi thích phong cách của bác. Cảm ơn bạn Rover. Cảm ơn anh. Cảm ơn chị. Ít thấy chú Bill clip đời thường. Làm đéo có thời gian mà làm clip đời thường. Làm đéo có thời gian bạn ơi.
thà như người ta bây giờ phải thông thả, có tiền người ta mới quay vlog được. Cảm ơn Ring. Bây giờ người ta phải thông thả, người ta mới, mình cận khoảng 1,5 độ 2 độ, 1 độ mấy đến khoảng 2 độ cận loạn. Anh lên top 3 Bigo rồi á, ấn vào đâu để xem top ấy nhỉ? Mình còn chả biết mình đang theo dõi 4, mình còn chả biết mình đang theo dõi ai đây này. Ấn vào đâu để biết là mình đang theo dõi ai ta? Chịu các bạn ạ, mình đang theo dõi ai đây này? Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Trời ơi, cái nhạc này sao mà talk show được? Cái thằng mở nhạc này sao talk show được? What the fuck? Nhạc này chết, nhạc này không phải nhạc talk show rồi. Nhạc này không phải nhạc talk show các bạn ơi. Sorry. Chết. Ôi thôi. À, bán bánh mì vẫn live bạn ơi. Anh nghĩ sao khi bỏ like YouTube sang Facebook kiếm cơm các bạn ơi? Nghĩ sao cái gì? Cái này mình nói các bạn lâu lắm rồi. Anh lần trước anh live tặng quà bị kích ra, cái này mình chịu bạn ơi. Mình tay mình ở đây mình không kích một ai hết các bạn ơi. Làm vlog nấu ăn đi á. Mình luộc gà còn không được. Mình luộc gà không được các bạn ơi. Nãy Moon bảo tặng quà hả? Cái gì đấy? Mình mời show rất khó các bạn ạ. Đây là mình tâm sự thật với các bạn, không phải gì đâu. Cái show bạn và Piu ấy, thứ nhất nó không có tài trợ, nó không có tiền bạc, nên là mời anh em đến là chỉ muốn anh em ngồi nói chuyện để mà 5-10 năm sau xem lại, các bạn hiểu không? Không có tiền bạc nên là rất là khó mời đấy không phải là gì cả, nhưng mình hiểu là anh em dành hẳn một buổi tối cho mình, còn công việc nữa. Sao cái nhạc nghe nó khó chịu thế nhở? Nó cứ kiểu bị quẩy ấy, các bạn hiểu không? Mình có thể nghe những cái nhạc nó nhẹ nhàng không? Đây rồi. Thôi em tài trợ cho thôi, mình không lấy tiền. Mình muốn là cái show nó 100% không tiền bạc, mà chỉ để ngồi xuống nói chuyện với nhau thôi. Cái gì nhạc đi cảnh ông ơi? Không hề nhạc đi cảnh. Chú chia sẻ tư duy của chú về tạo mối quan hệ sòng phẳng. Bạn một mình một, mà không được thì thôi. Lúc nào cũng vậy các bạn.